Quý vị và các bạn thân mến, nợ nần không chỉ là một gánh nặng tài chính mà còn là áp lực tâm lý nặng nề. Nhiều người cảm thấy như đang bị cuốn vào một vòng xoáy mà không biết làm cách nào để thoát ra. Những hóa đơn thanh toán chồng chất, những cuộc gọi từ chủ nợ và cảm giác mất phương hướng khiến bạn bị tê liệt. Nhưng đây không phải là dấu chấm hết. Đối diện với nợ nần là điều khó khăn, nhưng không phải là điều không thể vượt qua. Bạn hoàn toàn có thể tìm thấy lối thoát nếu bạn biết cách nhìn nhận vấn đề và bắt đầu với những bước đúng đắn. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau tìm cách tháo gỡ tình trạng nợ nần một cách thực tế và hiệu quả nhất. Bằng cách bước đi từng bước nhỏ, bạn có thể lấy lại quyền kiểm soát tài chính, thoát khỏi gánh nặng nợ nần và bắt đầu một cuộc sống mới với sự tự tin và mạnh mẽ hơn. Hãy ở lại và cùng tôi khám phá từng bước một. Khi bạn đang chìm trong nợ, điều đầu tiên và cũng là điều khó khăn nhất chính là đối diện với sự thật. Nhiều người có xu hướng lờ đi những khoản nợ để chúng ngày càng chồng chất vì cảm giác sợ hãi. Nhưng sự thật là càng trốn tránh, tình hình sẽ càng trở nên tồi tệ. Để bắt đầu hành trình thoát khỏi nợ nần, bạn phải hiểu rõ mình đang nợ bao nhiêu và ai là người bạn đang nợ. Hãy ngồi xuống, hít một hơi thật sâu và bắt đầu liệt kê tất cả các khoản nợ của bạn. Đây là bước quan trọng nhất để bạn lấy lại kiểm soát tài chính của mình. Hãy bắt đầu bằng cách liệt kê tất cả các khoản nợ, từ các khoản vay cá nhân, nợ thẻ tín dụng, vay thế chấp đến những khoản nhỏ bạn có thể đã quên, như các khoản nợ dịch vụ hay hóa đơn chưa thanh toán. Đừng bỏ sót bất kỳ khoản nợ nào, dù nhỏ hay lớn, vì tất cả đều đóng vai trò trong bức tranh tổng thể. Nếu bạn không chắc chắn về tổng số nợ, hãy kiểm tra các sao kê ngân hàng, hóa đơn hoặc liên hệ với chủ nợ để xác nhận. Sau khi đã liệt kê đầy đủ các khoản nợ, hãy ghi chú thêm các thông tin quan trọng như lãi suất, thời hạn thanh toán và khoản thanh toán tối thiểu hàng tháng. Điều này sẽ giúp bạn có cái nhìn tổng thể về những gì cần ưu tiên thanh toán trước, đồng thời giúp bạn xác định các khoản nợ có lãi suất cao nhất để giải quyết. Khi bạn có trong tay danh sách chi tiết này, bạn sẽ cảm thấy như đã bước được bước đầu tiên quan trọng nhất để lấy lại quyền kiểm soát cuộc sống của mình. Hành trình thoát khỏi nợ nần bắt đầu từ việc hiểu rõ tình hình của bạn. Dù con số có lớn đến đâu, đừng nản lòng. Việc nhận diện tình trạng nợ giúp bạn có một nền tảng vững chắc để xây dựng kế hoạch tài chính và bắt đầu thoát khỏi vòng xoáy nợ nần. Tiếp theo, chúng ta sẽ cùng nhau xem cách để lập một kế hoạch ngân sách và tìm cách cắt giảm chi tiêu nhằm giải phóng tiền trả nợ. Sau khi đã biết chính xác tình trạng nợ của mình, bước tiếp theo là lập kế hoạch ngân sách. Đây là một công cụ mạnh mẽ giúp bạn kiểm soát tài chính, biết chính xác tiền của mình đi đâu và làm cách nào để giải phóng nguồn lực trả nợ. Một ngân sách tốt không chỉ cho bạn cái nhìn toàn diện về chi tiêu, mà còn giúp bạn xác định những khoản chi không cần thiết để cắt giảm và dùng tiền vào việc thanh toán nợ. Đây chính là chìa khóa để tạo ra sự thay đổi tài chính. Bất kỳ số tiền nào tiết kiệm được từ việc cắt giảm chi tiêu đều có thể dồn vào việc trả nợ. Hãy nhớ rằng dù con số có nhỏ, nhưng nếu bạn nhất quán và cam kết cắt giảm, bạn sẽ thấy sự khác biệt theo thời gian. Ví dụ, thay vì chi tiền cho những bữa ăn đắt tiền, bạn có thể tiết kiệm mỗi tháng một khoản đáng kể để trả dần các khoản nợ. Một khi bạn đã cắt giảm được những khoản chi tiêu không cần thiết, số tiền dư ra sẽ được dồn vào trả nợ. Hãy bắt đầu với những khoản nợ nhỏ nhất để bạn cảm thấy có động lực hơn khi nhanh chóng thanh toán chúng. Hoặc bạn có thể ưu tiên các khoản nợ có lãi suất cao để tránh lãi phát sinh. Tùy thuộc vào tình hình tài chính của bạn, hãy chọn cách phù hợp nhất để trả nợ một cách hiệu quả và nhất quán. Bằng cách lập ngân sách và điều chỉnh chi tiêu, bạn đang tạo cho mình một con đường rõ ràng để thoát khỏi nợ nần. Hãy nhớ rằng, ngân sách không phải là sự hạn chế, mà là công cụ giúp bạn kiểm soát tiền bạc của mình và đạt được những mục tiêu tài chính mà bạn tưởng như không thể. Với danh sách các khoản nợ đã có trong tay và ngân sách cắt giảm hợp lý, bước tiếp theo là xây dựng một chiến lược trả nợ thông minh. Điều này không chỉ giúp bạn trả nợ nhanh hơn mà còn giúp tiết kiệm chi phí lãi suất. Có hai chiến lược phổ biến được khuyên dùng trong việc trả nợ.
Đó là phương pháp quả cầu tuyết và phương pháp lãi suất cao. Mỗi phương pháp có ưu và nhược điểm riêng, tùy thuộc vào hoàn cảnh của bạn. Phương pháp quả cầu tuyết khuyến khích bạn trả những khoản nợ nhỏ nhất trước. Mỗi khi hoàn thành một khoản nợ, số tiền trước đây bạn dành để trả khoản đó sẽ được chuyển sang trả nợ khoản tiếp theo, tạo ra một hiệu ứng quả cầu tuyết. Bạn sẽ thấy tiến bộ nhanh chóng và có động lực để tiếp tục. Phương pháp này mang lại cảm giác thành công sớm, giúp bạn giữ được sự kiên nhẫn và không bỏ cuộc giữa chừng. Tuy nhiên, nếu bạn muốn tiết kiệm tiền từ lãi suất thì phương pháp lãi suất cao là lựa chọn tốt hơn. Với phương pháp này, bạn sẽ ưu tiên trả những khoản nợ có lãi suất cao nhất trước. Điều này giúp giảm thiểu số tiền lãi phải trả, đặc biệt nếu bạn có những khoản nợ thẻ tín dụng hoặc vay tiêu dùng với lãi suất lớn. Mỗi phương pháp đều có lợi ích riêng. Nếu bạn muốn nhìn thấy kết quả ngay và có động lực tiếp tục, phương pháp quả cầu tuyết sẽ rất phù hợp. Nhưng nếu bạn tập trung vào việc giảm thiểu chi phí lãi suất và có sự kiên nhẫn, phương pháp lãi suất cao sẽ là lựa chọn tối ưu. Dù bạn chọn phương pháp nào, điều quan trọng là bạn phải nhất quán và cam kết với kế hoạch của mình. Một yếu tố quan trọng khác trong chiến lược trả nợ là kỷ luật tài chính. Đừng để các khoản nợ mới phát sinh trong quá trình bạn đang trả nợ. Hãy kiểm soát việc chi tiêu của mình một cách cẩn trọng và tránh sử dụng thẻ tín dụng hoặc vay thêm cho đến khi bạn thoát khỏi tình trạng nợ nần. Bạn cũng có thể xem xét đến việc tăng thu nhập để đẩy nhanh quá trình trả nợ. Điều này có thể bao gồm làm thêm giờ, tìm một công việc phù hợp hoặc tận dụng kỹ năng cá nhân để kiếm thêm thu nhập. Mỗi khoản tiền thêm vào đều giúp bạn tiến gần hơn tới mục tiêu thoát khỏi nợ nần. Không có con đường nào dễ dàng, nhưng với chiến lược đúng đắn và sự kiên trì, bạn có thể hoàn toàn kiểm soát lại tài chính của mình. Dù bạn chọn phương pháp quả cầu tuyết hay lãi suất cao, điều quan trọng nhất là bắt đầu và tiếp tục bước đi, không để gánh nặng nợ nần làm bạn gục ngã. Một trong những cách nhanh chóng để thoát khỏi nợ nần là tăng thu nhập. Việc kiếm thêm thu nhập ngoài nguồn chính có thể giúp bạn nhanh chóng thanh toán nợ và tạo ra một khoảng thở tài chính. Nếu bạn có thời gian, hãy cân nhắc việc làm thêm giờ tại công việc hiện tại hoặc tìm kiếm công việc bán thời gian hoặc tự do. Ngày nay có rất nhiều cách để kiếm thêm thu nhập từ xa thông qua Internet. Hãy nhớ rằng tăng thu nhập không nhất thiết là phải một công việc toàn thời gian. Mọi khoản thu nhập phụ dù nhỏ đều có thể giúp bạn thanh toán nợ nhanh hơn. Điều quan trọng là bạn cam kết sử dụng toàn bộ khoản tiền thu nhập thêm để trả nợ thay vì chi tiêu cho những khoản không cần thiết. Hãy nghĩ đến việc tăng thu nhập như một bước đi chiến lược trong hành trình thoát khỏi nợ nần. Mỗi khoản thu nhập thêm đều là một bước tiến gần hơn đến mục tiêu tài chính của bạn. Bằng cách tận dụng kỹ năng, tài sản và thời gian hiện có, bạn có thể tạo ra những cơ hội để trả nợ nhanh chóng hơn. Hành trình thoát khỏi nợ nần không chỉ là bài toán tài chính mà còn là cuộc chiến về tâm lý. Trong quá trình trả nợ, không ít lần bạn sẽ cảm thấy kiệt sức, chán nản và mất động lực. Điều quan trọng là phải hiểu rằng những cảm giác này là tự nhiên và là một phần của hành trình. Chính trong những khoảnh khắc này, bạn cần giữ vững tâm lý và nhớ rằng khó khăn chỉ là tạm thời, còn kết quả tích cực đang chờ đợi bạn ở phía trước. Để giữ động lực trong suốt quá trình, hãy tập trung vào những tiến bộ nhỏ. Đôi khi chỉ là trả hết một khoản nợ nhỏ hoặc giảm lãi suất cũng đủ để tạo nên động lực lớn. Hãy tự thưởng cho bản thân mỗi khi đạt được cột mốc mới. Ví dụ như trả hết một khoản nợ hoặc đạt được mục tiêu tiết kiệm. Những phần thưởng nhỏ sẽ giúp bạn có cảm giác hoàn thành và tiếp tục duy trì động lực. Điều quan trọng tiếp theo là giữ thái độ tích cực và không để bản thân chìm trong cảm giác bi quan. Hãy tập trung vào những điều bạn đã và đang làm tốt, thay vì chỉ nghĩ đến số nợ còn lại. Việc dành thời gian cho bản thân, chăm sóc sức khỏe tinh thần và giữ thái độ lạc quan sẽ giúp bạn vượt qua được những giai đoạn khó khăn nhất. Hãy nhớ rằng bạn không cô đơn trong hành trình này. Có rất nhiều người đang ở cùng vị trí với bạn và nhiều người đã thành công trong việc thoát khỏi nợ nần. Bạn có thể tìm kiếm sự động viên từ cộng đồng hoặc người thân, chia sẻ hành trình của mình và lắng nghe những câu chuyện thành công để có thêm cảm hứng.
Sự hỗ trợ từ người khác sẽ giúp bạn vượt qua những thời điểm khó khăn và giữ vững tinh thần chiến đấu. Quan trọng nhất, hãy kiên nhẫn và tin tưởng vào quá trình. Dù đôi khi mọi thứ có thể diễn ra chậm hơn với bạn mong muốn, nhưng mỗi bước nhỏ đều đưa bạn gần hơn tới tự do tài chính. Việc trả nợ là một quá trình dài hơi và chỉ cần bạn kiên trì, bạn sẽ nhìn thấy kết quả xứng đáng. Cuối cùng, hãy nhớ rằng hành trình này không chỉ giúp bạn thoát khỏi gánh nặng tài chính mà còn giúp bạn học cách quản lý tiền bạc và xây dựng một tương lai vững chắc hơn. Sự kiên định, tự tin và lạc quan sẽ là chìa khóa giúp bạn đi đến thành công. Bạn đã đi qua một hành trình đầy thử thách và khó khăn đến đâu. Hãy nhớ rằng mỗi bước nhỏ mà bạn thực hiện đều đưa bạn tới gần hơn với tự do tài chính. Quá trình thoát khỏi nợ nần không phải là chuyện ngày một, ngày hai, mà là sự kết hợp của lòng kiên nhẫn, sự quyết tâm và ý thức về việc quản lý tài chính. Hãy luôn ghi nhớ rằng bạn hoàn toàn có khả năng kiểm soát cuộc sống tài chính của mình. Dù có những giai đoạn khó khăn, bạn sẽ luôn tìm thấy cách để vượt qua, miễn là bạn không bỏ cuộc. Những gì bạn học được từ hành trình này sẽ là nền tảng để bạn xây dựng tương lai tài chính vững chắc và thành công hơn. Nếu bạn đã từng cảm thấy thất vọng hoặc chùn bước, hãy nhớ rằng chỉ cần bạn không từ bỏ, mọi thứ đều có thể thay đổi. Nợ nần không phải là dấu chấm hết, mà chỉ là một thử thách tạm thời. Hãy nhìn vào hành trình này như một bài học quý giá, giúp bạn trưởng thành và mạnh mẽ hơn. Bây giờ là lúc bạn hành động. Hãy bắt đầu ngay hôm nay bằng cách áp dụng những chiến lược bạn vừa học được. Một quyết định tài chính nhỏ mà bạn thực hiện từ bây giờ sẽ tạo ra sự thay đổi lớn trong tương lai của bạn. Hãy tự tin và vững bước, bởi vì tự do tài chính đang ở rất gần với bạn. Nếu bạn đang trên hành trình thoát khỏi nợ nần, hãy like, share kênh của chúng tôi để cùng nhau chia sẻ những kiến thức, câu chuyện và kinh nghiệm hữu ích. Hãy nhớ rằng bạn không bao giờ cô đơn trong hành trình này. Chúng ta sẽ cùng nhau chinh phục mọi thử thách tài chính